Bạn đã bao giờ nhìn thấy gấu mèo bơi chưa? Khi nghĩ đến gấu mèo, loài động vật dễ thương, bạn nghĩ đến điều gì? Những kỷ niệm cùng năm tháng hay gấu mèo thích rửa tay trước khi ăn? Gấu mèo rất thích bơi lội, nó sẽ khiến bạn thích thú vì điều này. Đừng nghĩ rằng gấu mèo chỉ biết ăn, nó có rất nhiều tài năng khác nhau. Chú gấu mèo này bắt đầu học bơi từ khi còn rất nhỏ và rất tài năng, chẳng bao lâu sau nó đã có thể chơi đùa với chủ nhân của mình trong bể bơi. Bạn phải bắt đầu học bơi từ nhỏ. Bây giờ gấu mèo ngày càng thích nghịch nước và tập chơi với chiếc phao bơm hơi. Nhìn gấu mèo bơi trong hồ bơi, trông nó rất năng động và dễ thương. Khi nói đến việc chơi đùa với nước, gấu mèo là chuyên gia.